Nếu phải chọn ra một món đồ uống của Việt Nam đại diện cho Việt Nam trước các bạn bè nước ngoài, rất nhiều người sẽ nghĩ ngay đến cà phê sữa đá. Điều thú vị đây không phải là thứ đồ uống được tạo ra từ những nguyên liệu đắt đỏ nhất thế giới. Nó không sử dụng loại hạt cà phê quý hiếm có giá hàng nghìn đô la Mỹ mỗi cân. Nó cũng không cần những chiếc máy pha cà phê hiện đại trị giá hàng chục nghìn đô như nhiều quán cà phê nổi tiếng ở châu Âu. Thế nhưng ở trong bảng xếp hạng quốc tế, cà phê sữa đá Việt Nam lại thường xuyên xuất hiện ở nhóm đầu. Nhiều du khách nước ngoài khi đến Việt Nam có thể quên tên một con phố, quên tên một món ăn, nhưng lại nhớ rất rõ cảm giác ngồi trên chiếc ghế nhựa nhỏ bên vỉa hè. Trước mặt là ly cà phê sữa đá, uống phát là tỉnh ngay. Đó là điều kỳ lạ, bởi nếu mà xét về mặt hình thức, cà phê sữa đá Việt Nam rất là đơn giản. Nhưng chính sự đơn giản ấy lại che giấu một câu chuyện dài về lịch sử, địa lý, nông nghiệp, văn hóa và cả tâm lý thưởng thức cà phê của người Việt. Muốn biết vì sao cà phê sữa đá ngon, trước tiên phải hiểu hạt cà phê tạo nên nó. Hiện nay Việt Nam là một trong những quốc gia xuất khẩu cà phê lớn nhất hành tinh và là nhà sản xuất Robusta số 1 thế giới. Các vùng đất đỏ ba gian trải dài ở Đắk Lắk, Gia Lai, Đắk Nông cho đến Lâm Đồng, đang gọi những cái địa danh cũ, đã biến Tây Nguyên thành một trong những thủ phủ cà phê lớn nhất toàn cầu. Nhiều người yêu cà phê thường nghe tới Arabica nhiều hơn là Robusta. Arabica thì được trồng ở những vùng núi cao có hương thơm tinh tế, vị chua thanh và thường được xem là đắt đỏ. Ngược lại, Robusta trong nhiều năm lại bị coi là loại hạt cà phê bình dân hơn. Chính vì thế không ít người nước ngoài ngạc nhiên khi biết rằng thức uống nổi tiếng nhất Việt Nam lại được làm chủ yếu từ Robusta. Nhưng điều thú vị nằm ở chỗ, thứ từng bị xem là điểm yếu lại trở thành lợi thế lớn nhất. Robusta có hàm lượng caffeine cao hơn Arabica rất nhiều. Nó đậm hơn, mạnh hơn, đắng hơn và để lại cảm giác kéo dài hơn sau khi uống. Chính đặc tính ấy đã khiến Robusta cực kỳ phù hợp với khẩu vị của người Việt. Trong điều kiện lao động nặng nhọc, khí hậu nóng ẩm và nhịp sống bận rộn, một ly cà phê mạnh luôn hấp dẫn hơn một ly cà phê quá nhẹ nhàng. Và đó chính là nền tảng đầu tiên giúp cà phê sữa đá Việt Nam khác biệt với phần còn lại của thế giới. Đó là cái phần cà phê, còn bây giờ chúng ta sẽ nói về cái phần sữa. Nếu chỉ có Robusta thôi thì cà phê Việt Nam có lẽ vẫn chỉ là một loại cà phê mạnh. Điều biến nó thành huyền thoại lại là sữa đặc. Thời Pháp thuộc, việc bảo quản sữa tươi ở Đông Dương vô cùng khó khăn. Khí hậu nóng khiến sữa dễ hỏng, trong khi công nghệ làm lạnh còn hạn chế. Người Pháp vì thế mang sữa đặc đóng hộp vào Việt Nam như một giải pháp thay thế. Ban đầu đó chỉ là sản phẩm tiện lợi dành cho người châu Âu xa quê. Nhưng rồi người Việt phát hiện ra một điều thú vị. Khi cho sữa đặc và cà phê Robusta, hai thứ này hòa hợp với nhau một cách gần như hoàn hảo. Vị đắng và mạnh của cà phê được cân bằng bởi vị ngọt và béo của sữa. Hương đường cháy đặc trưng của Robusta lại kết hợp rất tự nhiên với vị caramel trong sữa đặc. Có thể nói là ở trên thế giới thì nhiều loại cà phê đắt tiền không hợp pha sữa, nhưng Robusta Việt Nam thì lại cực kỳ hợp. Đây là một phát minh tình cờ đã tạo ra thức uống mang tính biểu tượng của cả đất nước. Một yếu tố khác về mặt nhận diện giúp cà phê Việt Nam trở nên nổi tiếng toàn cầu đó là phin cà phê. Trong thời đại mọi thứ đều hướng đến tốc độ, chiếc phin cà phê giống như một cỗ máy đi ngược thời gian. Nó không vội vàng, nó không cố gắng pha nhanh nhất, nó buộc người ta phải chờ đợi. Từng giọt cà phê nhỏ xuống ly chậm rãi đều đặn, có khi mất tới 5 hoặc 10 phút mới hoàn thành một ly cà phê. Đối với nhiều người nước ngoài, đây là một trải nghiệm rất lạ. Họ quen với việc gọi một ly espresso và nhận được nó trong vòng chưa đầy 1 phút. Nhưng ở Việt Nam, quá trình pha cà phê lại là một phần của trải nghiệm thưởng thức. Ngồi nhìn từng giọt cà phê rơi xuống giống như đang xem một nghi thức nhỏ của cuộc sống. Người ta có thời gian trò chuyện, có thời gian ngồi ngắm phố phường và có thời gian để suy nghĩ. Và khi ly cà phê hoàn thành, cảm giác chờ đợi ấy vô tình giúp cho hương vị trở nên đáng nhớ hơn. Quay trở lại với câu chuyện khí hậu nhiệt đới. Nếu cà phê sữa đá sinh ra ở Bắc Âu, rất có thể nó đã không nổi tiếng đến như vậy. Hãy thử tưởng tượng một buổi trưa mùa hè ở Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh, nhiệt độ ngoài trời có thể vượt quá 35 độ C, không khí nóng bức khiến con người luôn muốn tìm một thứ gì đó vừa giải khát và vừa tỉnh táo. Cà phê sữa đá xuất hiện và đó là một phương án hoàn hảo. Nó có caffeine giúp tỉnh táo, nó có đá giúp giải nhiệt, nó có vị ngọt giúp dễ uống, nó có vị béo giúp tạo cảm giác dễ chịu. Có thể nói, khí hậu nhiệt đới của Việt Nam đã vô tình tạo ra môi trường lý tưởng để thưởng thức và để thức uống này phát triển. Cũng giống như trà bạc hà gắn với Bắc Phi hay là sô-cô-la nóng gắn với những vùng lạnh giá ở châu Âu, cà phê sữa đá là sản phẩm rất phù hợp với điều kiện tự nhiên của Việt Nam. Một điều khiến cà phê sữa đá Việt Nam hấp dẫn thì lại không nằm trong chiếc cốc, chiếc ly mà lại nằm ở khung cảnh xung quanh. Nhiều nước có cà phê ngon nhưng không nhiều quốc gia có văn hóa cà phê như Việt Nam. Ở nước ta, cà phê không chỉ là thức uống,
Nó là một trong những câu chuyện văn hóa. Người ta gặp nhau ở quán cà phê để bàn chuyện làm ăn, sinh viên ngồi học bài ở trong quán cà phê, bạn bè gặp nhau ở quán cà phê, người lớn tuổi đọc báo với ly cà phê, thậm chí nhiều người chỉ đơn giản ngồi nhìn dòng xe qua lại nhưng vẫn phải có cái ly cà phê ở bên cạnh. Một chiếc ghế nhựa thấp, một cái bàn nhỏ, một ly cà phê sữa đá, vậy là đủ cho cả buổi sáng. Đối với khách du lịch nước ngoài, đây là một trải nghiệm rất độc đáo. Họ không chỉ uống cà phê, họ đang tham gia vào nhịp sống của người Việt Nam. Và chính cảm giác đó giúp cà phê trở nên đáng nhớ hơn rất nhiều. Có một lý do quan trọng nữa giúp cà phê sữa đá luôn được yêu thích, đó là sự cân bằng. Thì con người thường bị hấp dẫn bởi những hương vị cân bằng giữa ngọt, đắng, béo và thơm. Cà phê sữa đá Việt Nam sở hữu gần như đầy đủ những yếu tố này. Ngụm đầu tiên mang lại vị dịu ngọt, ngay sau đó là vị đặc trưng của cà phê, đó là vị đắng. Tiếp theo là cảm giác béo nhẹ của sữa, cuối cùng là hậu vị thơm kéo dài, tất cả diễn ra trong cùng một ngụm uống. Đây là điều không dễ để tạo ra. Nhiều loại đồ uống chỉ nổi bật ở một khía cạnh nào đó, nhưng cà phê sữa đá Việt Nam lại đạt được sự hài hòa khiến cả người mới uống lẫn người uống lâu năm đều cảm thấy dễ tiếp cận. Chính sự thân thiện với khẩu vị số đông đã giúp nó vượt ra khỏi biên giới của Việt Nam. Trong khoảng một thập kỷ gần đây, thế giới cà phê bắt đầu có cái nhìn khác về Robusta. Một khái niệm gọi là pha Robusta xuất hiện càng nhiều. Các nhà rang xay và chuyên gia cà phê nhận ra rằng Robusta không hề tệ như họ tưởng. Điều quan trọng nằm ở cách trồng, thu hoạch và chế biến. Một hạt Robusta chất lượng cao hoàn toàn có thể tạo ra trải nghiệm rất ấn tượng. Đây là cơ hội cực lớn cho Việt Nam bởi đất nước chúng ta đang sở hữu nguồn Robusta lớn nhất trên thế giới. Thứ từng bị xem là bình dân, nay lại trở thành một xu hướng mới. Nhiều cuộc thi cà phê quốc tế bắt đầu xuất hiện các mẫu Robusta Việt Nam. Các chuyên gia nước ngoài cũng ngày càng nhắc tới Việt Nam như một trung tâm cà phê quan trọng của thế giới, chứ không chỉ là nơi cung cấp nguyên liệu giá rẻ. Và khi giá trị của Robusta được công nhận, giá trị của cà phê sữa đá tại Việt Nam cũng tăng theo. Tổng kết lại, vì sao cà phê sữa đá Việt Nam thường lọt top đồ uống ngon nhất thế giới trong các bảng xếp hạng ẩm thực? Thì nhìn từ bên ngoài, cà phê sữa đá chỉ là hỗn hợp của cà phê sữa đặc và đá lạnh. Nhưng nó là kết tinh của rất nhiều yếu tố. Đó là đất đỏ Ba Gian Tây Nguyên tạo ra những hạt cà phê Robusta mạnh mẽ. Đó là lịch sử thời Pháp thuộc mang sữa đặc đến Việt Nam. Đó là chiếc phim cà phê chậm rãi giữa một thế giới ngày càng vội vàng. Đó là khí hậu nhiệt đới khiến người ta yêu những đồ uống mát lạnh. Và đó là văn hóa quán cóc vỉa hè không nơi nào sao chép được. Quan trọng hơn cả, cà phê sữa đá không cố gắng trở thành một thứ đồ uống sang trọng. Nó vẫn giữ nguyên sự bình dân của mình. Chính sự bình dân ấy lại khiến nó gần gũi với hàng triệu người. Có lẽ vì vậy mà sau rất nhiều bảng xếp hạng, rất nhiều cuộc tranh luận và rất nhiều xu hướng mới xuất hiện, cà phê sữa đá Việt Nam vẫn luôn có chỗ đứng riêng trong lòng người yêu cà phê trên khắp thế giới. Bởi đôi khi, thứ ngon nhất không phải là thứ đắt nhất, mà là thứ khiến người ta nhớ nhất. Và cà phê sữa đá của Việt Nam thì làm được điều này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.